Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Đánh giá, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng là cặp đôi kiểu mẫu, hiện tại họ thế nào? Trước khi bắt đầu xem video này, vui lòng dành chút thời gian nhấp vào nút theo dõi. Việc này không chỉ giúp bạn dễ dàng tham gia thảo luận và chia sẻ hơn mà còn mang đến cho bạn trải nghiệm tham gia độc đáo. Cảm ơn sự ủng hộ của các bạn rất nhiều. Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố kết hôn với Phùng Thiệu Phong vào ngày 16 tháng 10 năm 2018. Cô chưa bao giờ dính vào bất kỳ vụ bê bối nào và bỏ qua giai đoạn hẹn hò mà trực tiếp tuyên bố kết hôn với công chúng, nhưng chính tảng đá khổng lồ này đã gây ra những con sóng bất tận. Mọi người đều say mê trước sự giao lưu ngầm và thân mật giữa Minh Lan và chú Cố trong ngày biết rõ số mệnh, những người hâm mộ trung thành của bộ phim đã vui mừng khôn xiết. Như thể họ đang chào đón năm mới, tuy nhiên, phía bên kia lại tỏ ra thận trọng về triển vọng của họ, một lý do là vì mọi người nói đùa rằng anh đã yêu nhân vật nữ chính trong khi quay phim. Phùng Thiệu Phong không hề hỗ trợ tài chính cho Triệu Lệ Dĩnh khi họ kết hôn, không có nhẫn kim cương, không có đám cưới hoành tráng và không có tuần trăng mật lãng mạn, họ thậm chí còn đạt được một thỏa thuận tiền hôn nhân bí mật ở nơi riêng tư. Khi sự nghiệp của nữ diễn viên đạt đến đỉnh cao, cô quyết định kết hôn. Chỉ 5 tháng sau, cô đã sinh một đứa con. Có thể thấy rõ ràng Triệu Lệ Dĩnh có tình cảm sâu đậm với Phùng Thiệu Phong vào thời điểm đó. Tính đến nay, hai người đã ly hôn được 2 năm và khoảng cách giữa họ rất rõ ràng, có lẽ mọi thứ đã được báo trước. Họ đã cùng đóng chung trong bộ phim The Monkey King 3, Kingdom of Women vào năm 2016. Nó đưa hai con người tưởng chừng như không liên quan này lại gần nhau. Trong vở kịch, có một diễn viên đóng vai Đường Tăng và một diễn viên khác đóng vai nữ vương của Vương quốc Phụ nữ. Bánh xe vận mệnh của họ. Quá trình quay phim, Phùng Thiệu Phong rất chăm sóc Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh thiếu cảm giác an toàn, bất cứ khi nào quay phim. Tôi luôn thích ngồi một mình và im lặng, anh chủ động bắt chuyện với cô. Phùng Thiệu Phong cũng mời cô vào nói chuyện, hãy làm mọi cách để cô ấy hạnh phúc. Có lẽ vào lúc này, hạt giống tình yêu đã âm thầm nảy mầm rồi. Triệu Lệ Dĩnh từng tiết lộ cảm xúc của mình về chứng sợ đám đông. Tôi hy vọng rằng dù tôi ở đâu, tôi cũng luôn có ai đó bên cạnh. Nhờ bộ phim này mà họ có cơ hội tìm hiểu nhau. Tuy nhiên, trên thực tế, họ đã cùng đóng chung trong bộ phim truyền hình A Couple từ năm 2008. Vào thời điểm đó, họ lại hợp tác lần nữa vào năm 2018 để quay một bộ phim truyền hình có tên Do You Know. Trong quá trình quay phim, một số phương tiện truyền thông tiết lộ rằng hai người đã phát triển mối quan hệ. Họ đã đưa ra một số tuyên bố chung vào thời điểm đó để đám cưới của mình rất sớm. Liệu những người từ hai thế giới khác nhau có thể thực sự vượt qua mọi trở ngại không? Đến thế giới này ở một thị trấn nhỏ nông thôn, Triệu Lệ Dĩnh, một tiếp viên hàng không tốt nghiệp, đã có được công việc đầu tiên và trông rất tuyệt, làm thư ký trong văn phòng. Bạn không bị ảnh hưởng bởi gió và nắng, tuy nhiên, trái tim trẻ thơ không thể kìm nén được sự bồn chồn của mình đối với thế giới bao la. Cuộc sống của cô đã hoàn toàn thay đổi vì một cuộc thi. Cô nhận được thông báo tham gia cuộc thi Yahoo Star Search năm 2006, cô đã đưa ra quyết định dứt khoát, nghỉ việc và lên đường đến Hàng Châu để tham gia cuộc thi. Trong số các thí sinh tranh tài trên cùng một sân khấu, có nhiều thí sinh đến từ Học viện Hí kịch Trung ương và Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Tuy nhiên, Phùng Tiểu Cương vẫn cảm động trước màn trình diễn chân thật của cô. Cô đã giành chức quán quân trong nhóm, đây là thành tích của Angela Chan. Cô đã ký hợp đồng với White Brothers và đóng vai nữ chính trong quảng cáo do đạo diễn Fan chỉ đạo. Tuy nhiên, cô phải đối mặt với sự nghiệp dài 5 hoặc 6 năm chỉ là một diễn viên phụ. Vào thời điểm đó, White Brothers đang ở đỉnh cao, còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một nhân vật vô danh. Cô ấy được trao toàn quyền quyết định trong công ty và ngay cả khi cô ấy có việc làm thì đó cũng chỉ là một vai trò nhỏ. Cô đã nhiều lần đảm nhận vai người qua đường A và nữ nhân số N trong hơn 10 bộ phim điện ảnh và truyền hình. Đồng Đóa Đóa trong Đám cưới vàng là một nhân vật phản nghịch và hư hỏng. Và trong Love is Like a Dream, có một nhân vật không chính thống với mái tóc afro. Tuy nhiên,
điều này lại gây ra sự bất mãn trong các giám đốc. Hoàn toàn không có sự tham gia về mặt cảm xúc. Và anh ấy chỉ đọc thuộc lòng các câu thoại một cách máy móc, cô ấy và cũng không có ai dạy cô ấy. Cô ấy nên giải quyết tình huống này thế nào? Người duy nhất bạn có thể tin tưởng là chính bạn. Trong quá trình quay bộ phim Khóa Thanh Thu cùng An Diệp Phàm, cô đã diễn rất nhiều cảnh đối diện với cô ấy trong lúc chờ đợi. Cô chăm chú theo dõi biểu hiện của An Ji Sung, quan sát biểu cảm trên khuôn mặt cô một cách chi tiết sau khi hoàn thành tác phẩm. Anh mong muốn được diễn xuất cùng An Ji Sung khi cô rảnh rỗi. An Y Hiên và Vu Chính rất cảm động trước cô gái chăm chỉ này. Có lẽ vào lúc này, Vu Chính đã lặng lẽ dành cho anh một vị trí trong tim. Cuối cùng, cô ấy đã có cơ hội, sau nhiều năm làm diễn viên phụ. Cô gái này đến từ Lan Phường, Hà Bắc. Cuối cùng, cô đã thể hiện tài năng tỏa sáng của mình trong truyền thuyết Lục Trinh. Ban đầu, nhà sản xuất không hài lòng với thần thái của Triệu Lệ Dĩnh nên không có ý định để cô đảm nhận vai nữ chính. Tuy nhiên, quyết tâm mà cô tỏa ra nên đã kiên quyết ủng hộ cô đảm nhận vai diễn này. Tuy nhiên, cô đã không làm khán giả thất vọng. Bộ phim này cũng mang đến cho cô nỗi đau mà cô không bao giờ quên. Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu được khán giả biết đến nhiều sau thành công vang dội của truyền thuyết Lục Trinh. Mối tình lãng mạn mơ hồ giữa họ vẫn không thể che giấu hoàn toàn. Trong thời gian này, họ cùng nhau trải nghiệm mọi hoạt động lãng mạn của cặp đôi. Hai người không chỉ cùng tham gia chương trình tạp kỹ mà còn đội mũ và mặc trang phục giống nhau. Triệu Lệ Dĩnh nhận được tranh độc quyền từ Trần Hiểu, trong đó có khá nhiều tranh chân dung của cô. Trái tim của Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn tan vỡ vì lời nói của Trần Hiểu. Khi Trần Hiểu xuất hiện trong một chương trình tạp kỹ, người dẫn chương trình đã hỏi về mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù vậy, ông chỉ trả lời, hiện tại chưa tiện để tiết lộ. Trong các chương trình tạp kỹ khác, có một mối quan hệ mơ hồ giữa anh và... Lần này cô cảm thấy vô cùng thất vọng. Có lẽ đây chính là lý do Triệu Lệ Dĩnh chọn Phùng Thiệu Phong. Những vở kịch cô ấy đóng thì vô tận, với sự bất ngờ trong từng bước đi từ đó. Cô từng bước trở thành ngôi sao 85E bằng chính nỗ lực của mình. Anh đã khẳng định được vị thế của mình trong ngành giải trí. Hãy nhìn cuộc sống của Phùng Thiệu Phong, thật tuyệt vời. 03. Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có và chưa từng trải qua khó khăn gì từ nhỏ. Sự phụ thuộc của ông vào cha mẹ được hình thành bởi môi trường gia đình. Điều này cũng tiềm ẩn nguy cơ thất bại cho cuộc hôn nhân của anh và Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong giống như một vì sao sáng trên bầu trời, thể hiện thành tích học tập xuất sắc ở trường tiểu học. Vào Học viện Hí kịch Thượng Hải cũng là một lựa chọn quan trọng khác cho trường đại học. Sự nghiệp diễn xuất của anh khá suôn sẻ. Ngay sau khi tốt nghiệp đại học, anh có cơ hội. Ông đã đi trên một con đường bằng phẳng, nhưng cũng bị bao quanh bởi nhiều vụ bê bối. Có thể nói, cứ mỗi bộ phim tình cảm anh đóng là lại có một scandal mới. Trong quá trình quay bộ phim Arise, tôi đã có một chuyện tình ấm áp với người bạn cùng trường là Từ Kỳ Văn. Mối quan hệ này tự nhiên kết thúc vì cả hai đều vừa mới ra mắt. Anh và Hồ Hạnh Nhi đã yêu nhau vào năm 2007. Họ đóng chung trong bộ phim truyền hình Hồng Kông Những năm tháng gió và mây. Phùng Thiệu Phong đã nhân cơ hội này bước vào, vì Hồ Hạnh Nhi vừa mới chấm dứt mối quan hệ với Huỳnh Tông Trạch. Tuy nhiên, những gì xảy ra cuối cùng lại là một trò đùa lớn. Lại phải đối mặt với sự truy đuổi của Bosco Quân. Hồ Hạnh Nhi không thể quên anh nên quyết định làm lành với anh. Phùng Thiệu Phong đành phải buồn bã rời khỏi hiện trường và trở chính lại bạn gái tin đồn về tiếp theo của anh. Anh và Adian đã hợp tác trong bộ phim truyền hình Nghệ Vân Nương vào năm 2008. Tin đồn về hai người họ ngày càng được nhiều người chú ý. Nghe nói lúc đó Phùng Thiệu Phong chủ động theo đuổi An Dật Hiên. Nhưng thật đáng tiếc khi trái tim được mệnh danh là bông hoa danh tiếng này đã âm thầm hứa hẹn trao tặng cho người khác. Vào thời điểm đó, trong lòng An Y Hiên chỉ có một người, đó chính là Lee Sean Hyun. Mặt đáng thương của Phùng Thiệu Phong một lần nữa được phản ánh ở việc anh đóng vai phụ cho người khác. Phùng Thiệu Phong chỉ nổi tiếng vào năm 2011 qua vai diễn trong phim Ngày Hoàng Cung. Quả nhiên, anh đã yêu say đắm Dương Mịch, người cùng nhóm với mình.
Tuy nhiên, lúc đầu Dương Mịch đã có ấn tượng rất xấu về anh. Cô đánh giá rất thấp khả năng diễn xuất của Phùng Thiệu Phong. Cô thường xuyên mất bình tĩnh với anh trên phim trường. Sự thật vĩnh cửu là chúng ta phải thừa nhận rằng đánh đòn là yêu thương và la mắng là quan tâm. Họ bất ngờ nảy sinh tình cảm với nhau trong lúc cãi vã. Họ thường xuyên tương tác với nhau trên Internet. Khi hai người tham dự buổi họp báo, ánh mắt họ luôn chạm nhau. Căng đan chỉ là lời đồn thổi không có căn cứ thực chất. Anh ấy hoàn toàn bị sốc cho đến khi Dương Mịch tuyên bố kết hôn với Lưu Khải Uy. Nhưng cuối cùng, Chúa đã thương xót ông. Người vừa rời đi chính là Dương Mịch, một người phụ nữ xinh đẹp. Bạn gái chính thức của anh, Nini, đã xuất hiện lần đầu trong bộ phim The Flower of War. Trên sân khấu của một tuần lễ thời trang, Phùng Thiệu Phong đã gặp Ngheni, người đang ở đỉnh cao danh vọng vào thời điểm đó. Một loạt các tình yêu sét đánh, sự theo đuổi nồng nhiệt, sự quan tâm, vân vân. Kỹ năng theo đuổi của Phùng Thiệu Phong quả thực rất xuất sắc. Vào thời điểm đó, Nini đang vướng vào một cuộc tranh chấp pháp lý gay gắt. Anh ấy đã dùng chính nguồn lực của mình để giúp cô. Đó chính là điều Phùng Thiệu Phong đã làm. Ai có thể cưỡng lại sức hấp dẫn của một người đáng tin cậy như vậy? Đúng như dự đoán, Nini nhanh chóng đắm chìm trong tình cảm sâu đậm mà Phùng Thiệu Phong dành cho cô. Tuy nhiên, cảnh đẹp này không kéo dài được lâu. Mẹ của Phan Sa Phong không có ấn tượng tốt với Nini. Là một cậu bé ngoan, bé sẽ tự nhiên nghe theo ý kiến của mẹ mình. Mối quan hệ của họ kết thúc đột ngột. Phùng Thiệu Phong không dừng lại ở đó. Chỉ trong chớp mắt, anh đã phải lòng cô gái 8 tuổi. Tình yêu này không chỉ được chứng minh bằng hình ảnh và video. Lâm Vân đích thân đăng ảnh cô đang nấu ăn trong bếp của Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong đã trải qua một hành trình gian nan và không gặp lại Triệu Lệ Dĩnh cho đến năm 2017. Lần này thì khác với thường lệ. Phùng Thiệu Phong, người luôn vướng vào scandal, thực sự đã thay đổi suy nghĩ. Nội dung cần viết lại là 04. Cả hai đã không ngần ngại tuyên bố kết hôn vào năm 2018. Mặc dù họ chưa bao giờ công khai thừa nhận chuyện tình cảm của mình. Sau 5 tháng, Triệu Lệ Dĩnh đã chào đón thành công một bé trai khỏe mạnh và đáng yêu. Đột nhiên, câu chuyện về việc họ bị ép kết hôn trở nên gay gắt hơn. Phùng Thiệu Phong luôn đóng vai một kẻ cặn bã thực thụ. Thế giới bên ý còn không có tiệc cưới. Quả nhiên, mọi việc diễn ra đúng như mong đợi. Chỉ hơn 2 năm sau, họ chính thức tuyên bố ly hôn. Những người ở bên nhau không phải người cùng thế giới nên không dễ để hòa hợp với nhau. Thiếu nền tảng cảm xúc là một yếu tố. Có phải cô ấy là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cuộc ly hôn của họ không? Áp lực từ mẹ chồng khiến Triệu Lệ Dĩnh cảm thấy ngột ngạt. Trong mắt cô, Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái quê mùa không được chào đón. Điều khiến tôi mong đợi hơn nữa là Triệu Lệ Dĩnh có thể đảm nhiệm trọn vẹn vai trò của một người vợ, người mẹ sau khi kết hôn. Để duy trì dòng máu gia đình, họ nên cân nhắc đến việc sinh thêm con. Làm sao chúng ta có thể mong đợi cô ấy sẽ đồng ý? Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua giai đoạn mệt mỏi rõ rệt trong suốt thời gian kết hôn. Khi cô tham dự sự kiện, mặt kém miệng màng hiện rõ. Cô ấy đã đưa ra quyết định dứt khoát là ly hôn và tình trạng của cô ấy đã được cải thiện ngay lập tức. Cô ấy dường như không quan tâm đến 2 năm kể từ khi ly hôn. Ngay cả khi bạn cô đơn, bạn vẫn có thể sống một cuộc sống sung túc và vui vẻ. Làn da của cô ấy trắng trẻo và săn chắc. Nụ cười tự tin và rạng rỡ, dáng người thon thả và thẳng đứng. Anh ấy không chỉ thể hiện tốt khi tham gia các sự kiện và chương trình biểu diễn. Công việc kinh doanh đang phát triển mạnh mẽ và đã đạt được nhiều tiến triển lớn. Dựa trên thực tế là Kevin Blouin Pinellia đã được đề cử giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất Magnolia lần thứ 3. Niềm vui cho vạn mái ấm cũng đã bước vào con đường chuyển đổi.
Khoảng cách giữa cô và 85 bông hoa nhỏ khác nhanh chóng được nới rộng. Nhìn Phùng Thiệu Phong ở chỉ có bộ râu rậm mà còn mang đến cho người ta cảm giác như một ông chú trưởng thành. Có vẻ như sau khi ly hôn, họ đã bốc hơi khỏi thế giới này. Với Triệu Lệ Dĩnh, tình yêu chỉ là sự bổ sung cho cuộc sống của cô, không phải là yếu tố quan trọng duy nhất. Cô ấy sẽ không bao giờ hy sinh sự nghiệp vì tình yêu. Cô ấy không thể là người phụ nữ đứng sau Phùng Thiệu Phong được. Bà đã trải qua nhiều khó khăn như vậy, làm sao bà có thể bằng lòng ở nhà, chăm sóc gia đình và sống một cuộc sống bình yên, thoải mái. Cô nảy sinh tình cảm với Phùng Thiệu Phong thông qua bộ phim, điều này khiến cô tràn đầy tự tin vào tình yêu. Bà đã phát hiện ra nhiều vấn đề trong cuộc hôn nhân của mình. Nhưng bà không trì hoãn và quyết định ra đi kịp thời. Cô ấy thể hiện cá tính của mình nhiều hơn bây giờ, đặc biệt là sau khi ly hôn. Gần đây Triệu Lệ Dĩnh tái hôn. Mẹ chồng cô thực sự đã tặng cho cô một ngôi nhà sang trọng với hy vọng được tha thứ. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có cảm động và cân nhắc đến chuyện tái hôn không? Bạn nghĩ sao?